Alright, so now let's move to the part practice 3. In practice 3, so you will discuss the question. I think that maybe you can look back at the text in practice 2 for help you if necessary. Alright, so here we have 3 questions. Number 1, according to the article. So you will tell me what is the definition of kiddos. And I think that you don't need to look back the text again, right? And now so we also review the last lesson. And number 2, what are the 2 main reasons that adults like being kiddos? And according to the article, kiddos activity are not necessarily expensive. Which ideas in the article are inexpensive and which are probably a little expensive? And now that's practice and that need you remember what did you study, right? Rồi với cái bài này thì yêu cầu các bạn đúng không? Là các bạn sẽ phải nhớ lại cái bài đọc trước và chúng ta đã học cái gì. Bây giờ chúng ta sẽ review lại xem. You don't need to read the text again and you review the memory. You review your memory and you will answer 3 questions for me, please. Okay? Number 1 is quite easy, right? Câu 1 thì khá là dễ đúng không ạ? Now, so who can answer for me the number 1? Who can define it? What does it mean adult? Kiddos, right? Tuấn Anh nào. Kiddos. So can you tell me what does it mean? What is the definition? Hoàng Tuấn Anh, are you here? Hello, Tuấn Anh ơi. Ai dạ? Có 2 người này. Mấy người kia đâu hết rồi? Sao không ai rep? Hôm nay có cái trò, hôm nay có cái event gì vậy các bạn? Hôm nay có event gì không? Có event gì đặc biệt không? Bóng đá hay là cái gì không? Now, so Khánh Linh, please. So can you tell me the definition of kiddos, please? A kiddo is adult people have activities, kids activities. Actually, we have a definition of kiddos that a person, an adult, an adult who sao nhỉ? An adult who bring kid activities. Who bring kids activities or they have, họ có cái gì nhỉ? Or they characteristic. Yes, actually maybe yeah, they have. Cái từ trẻ con là gì nhỉ? Cái từ trẻ con không phải là cái từ là children đâu, mà là từ tidy. Childish, đúng rồi, childish characteristic, right? Is the person who has childish characteristic, right? Or maybe who has childish tastes, right? Đúng không ạ? Childish có nghĩa là khi mình bảo ai đó trẻ con á thì mình sẽ có là you're so childish, đúng không ạ? Là bạn quá trẻ con. Đó thì mình sử dụng từ childish. Rồi. The next one. And what are the 2 main reasons that adults like being kiddos, right? You have to remember. Đúng không ạ? Cái này là chúng ta phải nhớ lại 2 cái điều gì ạ? 2 main reasons. Hôm trước Tâm Như không học đúng không? Bạn ấy hôm trước Tâm Như không học nên chắc là không nhớ. Tâm Như nào? Tâm Như sẽ xem, hôm trước có xem bài chưa?
Xem ở đâu cô? Em không có thấy cái link xem lại á. Nghỉ ấy, nhưng mà có xem bài học không? Link thì vẫn trên cái kênh YouTube của cô thôi. Cô gửi lần trước cô có gửi cái kênh YouTube của cô ấy, cái file ấy nhé, thì nó vẫn ở trong file đấy ấy. Để nhiên tí nữa cô ấy lại. Nào, trả lời cho cô câu hỏi thứ hai là two main reason. 2 lý do nè. Two main reason that adults like being kiddos. Ở trong bài đọc sẽ có. Mình sẽ phải dở lại bài đọc. Em sẽ phải dở lại bài đọc. Nếu mà em chưa đọc bài đọc thì em sẽ phải dở lại bài đọc. Ốm nhưng mà không xem lại bài đúng không? Trước khi đi học mình sẽ xem bài mình học gì chứ. Kids and adult. Cái adult mình sẽ có là hai lý do đúng không? Two main reasons that adults like being kiddos. 2 lý do làm sao nhỉ? 2 lý do chính làm sao? Adult là gì? Người lớn á. Like being kiddos đúng không? Mình học cái từ kiddos đúng không? Là kiddos mà nãy là gì? Là những người kiddos là những người gì? Tiếng Việt của từ kiddos là gì nhỉ? Nghĩa tiếng Việt của từ kiddos có nghĩa là gì? Kiddos, right? Is sự kết hợp giữa gì? Trẻ con và người lớn. Thế bây giờ trẻ con và người lớn thì nó là người như nào? Kidult. Kidult is an adult. Kidult is an adult who has childish tastes, or maybe who has childish characteristic. So what does it mean? Là những người gì? Vừa nãy cô nhớ cô vừa nói tiếng Việt rồi đúng không? Là những người lớn mà làm sao? Có tính cách trẻ con. Có tính cách trẻ con đúng không? Nào, thế vậy 2 lý do chính mà tại sao là người lớn lại thích là kiểu như thích có tâm hồn trẻ con á. Thích là Because 2 lý do. Other have toys. What? Have toys? Others like having toys. Adults like having toys, right? No, it's not the reason. Đây không phải là lý do. Ở đây cái câu hỏi của người ta 2 lý do chính tại sao người lớn thích cư xử như thích là một người lớn nhưng mà có tâm hồn trẻ con á, đúng không? Thì là sao? Thì em phải xem ở cái chỗ nào mà có từ why, đúng không? Thì nó mới trả lời cho cái từ nó mới là có từ trả lời là từ reason chứ, đúng không? Thì 2 cái ý chính ở đây, cái đoạn từ B ấy, em nhìn vào cái đoạn B. What happens is expert, đúng không? Ví dụ là những người mà có tính cách trẻ con thì sẽ là những lý do tại sao nhỉ? Because. So cái từ because. Có cái từ because này đúng không? Because là trả lời cho câu hỏi why này, đúng không? Why this happening? Tại sao điều đó xảy ra, đúng không? Là tại sao mà người ta lại là người lớn mà là người ta lại thích cư xử như trẻ con ấy, hoặc là thích những cái như trẻ con ấy, đúng không? Thì là lý do tại sao đấy? Because people làm sao?
Because people, especially millennials, wants an escape from the complications complications of the modern world. world, right, is the first reason. Đấy là lý do thứ nhất đúng không? Lý do thứ hai là gì? Lý do là gì? Đây, lý do thứ hai là People because acting like a child is a way to return to a simpler time, đúng không? Thứ hai là gì? Khi mà cư xử như một đứa trẻ, đúng không? Thì đó là cách để gì? Quay trở lại với những cái thời gian đơn giản, đúng không? Những cái thời gian mà mình sống một cách đơn giản hóa đi ấy, đúng không? Đơn giản hơn. Đấy, thì đấy là hai lý do, được chưa? Rồi tiếp theo nào. According the article, those activities are not necessarily expensive. Which ideas in the article are inexpensive, or which probably a little expensive? All right. Now, Link, can you answer for me the number 3? Nào, Linh trả lời cho cô 3 nào. Nào, mình nhìn xem đoạn văn đúng không? According to the article, đúng không? Kids adult activity are not necessarily expensive. Which idea in the article are inexpensive? That means you will find what activities are inexpensive. Or mình xem này, mình xem cái đoạn nào có những cái hoạt động nào mà nó không tốn tiền. Which ideas, đúng không? Những cái idea nào, có nghĩa là những cái hoạt động nào ấy, đúng không? Trong cái đoạn văn này thì nó không tốn tiền. Không phải không tốn tiền mà không đắt, đúng không? Inexpensive. Hoặc là cái nào thì nó có thể a little expensive. Đoạn gì có nhiều hoạt động thì chắc là So which one is inexpensive? Trong đoạn 1 thì có những cái hoạt động này nó thì inexpensive. Which activity is inexpensive? Expensive nhưng mà có nghĩa là chỉ là hoạt động chứ không phải là trẻ con hay người lớn à? Activities. Boat sport equipment, sport equipment, or audio equipment. Nè, mình nhìn này. Yeah. Adult like having toy, no. Cái no này. Not boat, sport equipment, or expensive audio equipment, but actually children toys. Cái này có nghĩa là họ kể ra là không phải những cái này, đúng không? No là không phải những cái này, but mà là những cái này, đúng không? Em tưởng là bên kiểu bên trên là đắt còn bên dưới là đây. Nhưng mà khi mà em nhìn lại cái câu của người ta này, câu này thì mình sẽ dịch như nào thì cho hợp lý. Nếu mà mình dịch thì mình sẽ dịch như nào? Người lớn có những cái đồ chơi. Adults like having toys. Like, thiếu chữ like của cô rồi, là gì nhỉ? Người lớn làm sao? Thích những cái đồ chơi. Có, đúng không? Thích có những cái, hoặc thích sở hữu những cái đồ chơi. No. No ở đây thì mình dịch nào? Sẽ no, xong rồi lại nó còn not both. No. Không No phải ở đây là... này, em nhìn này, ở đây nó sẽ có một cụm nha. Không, đúng không? Hoặc là không phải là thuyền này, đúng không? Sports equipment, cái dụng cụ thể thao. đúng rồi.
Thiết bị audio. Expensive audio equipment. But thì chỗ but này mình dịch là gì? Ngoài cái đấy à? Mà là không phải cái này mà là cái này. Ví dụ là gì? Tôi không thích kem nhưng tôi thích thích kẹo đấy, thì mình sẽ nói là I don't like ice cream but candy, đúng không? I don't like ice cream but candy. Thì khi mà mình nói một cái câu như thế, đúng không? Em không thích kem nhưng kẹo, thì lúc đấy mình sẽ dịch là gì? Em không thích kem nhưng mà em thích kẹo. Đó, khi mà chúng ta dịch sang tiếng Việt thì để mà cái câu của mình nó dễ hiểu hơn, đúng không? Thì mình sẽ dịch theo văn phong của người Việt, thì mình lúc đấy mình sẽ thấy dài hơn. Thì khi mà các bạn dịch hoặc là các bạn học một cái câu, đúng không, thì các bạn sẽ thấy sao cái câu này nó trong tiếng Anh nó dài thế nhưng mà lại dịch sang tiếng Việt nó ngắn thế, hoặc là những câu ở tiếng Việt rất là dài nhưng mình dịch sang tiếng Anh nó lại ngắn. Đó, thì cái này nó sẽ là tùy vào văn phong và tùy theo cách dịch. Chúng ta sẽ không phải dịch word by word mà chúng ta sẽ dịch theo là cách hiểu hoặc là theo cái văn phong của cái đấy, đúng chưa? Ở đây người ta có từ but, đúng không? Thì khi mà có từ but thì hai cái mệnh đề, đúng không, nó sẽ phải trái ngược nhau. Nếu ở cái mệnh đề trước của nó là khẳng định thì cái mệnh đề sau của nó sẽ là phủ định. Cái mệnh đề trước là khẳng định thì mệnh đề sau nó là phủ định. Ở đây đằng trước nó là phủ định rồi, đúng không? Thì đằng sau but nó sẽ mang nghĩa là khẳng định. Hiểu chưa? Đấy. Ví dụ em nói là I don't bring anything but money. Em không mang cái gì ngoài tiền. Đó, lúc này mình sẽ là ngoài tiền. Đó, được chưa? Thì cái từ but, cứ sau cái từ but là nó sẽ trái nghĩa với lại cái mệnh đề trước đó. Được chưa? Thì ở đây là gì? Ở đây mình sẽ dịch là người lớn thích sở hữu những cái đồ chơi, đúng không? Không phải là thuyền này, những cái dụng cụ thể thao này, hoặc là những cái thiết bị audio đắt tiền, đúng không? Mà là gì? Ở đây mình sẽ dịch là mà là những cái đồ chơi thực thụ của trẻ con, đúng không? Đồ chơi thực thụ của trẻ con là những cái đồ chơi trẻ con chơi ấy. Đó, được chưa? Đấy, thì những cái nào là của trẻ con hay chơi nào? Đây này, những cái nào Em tưởng cô vừa hỏi là cái gì là expensive. inexpensive. Em làm inexpensive have building blocks coloring books, Yes. making us look 3D paint and doing difficult puzzles. During difficult puzzle, right? Đúng rồi, during difficult puzzle. Đó, thì cái này là inexpensive, right? So which are probably a little expensive. Vậy còn cái nào hơi đắt một xíu nha? Which one? Trên này là những cái không đắt, đúng không? Vậy còn cái nào là hơi đắt một xíu? A little expensive. Xem cái chỗ nào có liên quan đến tiền nào. Nhìn thấy có chỗ nào có từ money không? Có chỗ nào có từ money không ấy? Bạn D. Try building a model. Yes. Making a structure ấy clay. Yes. Any else? Jumping rope. Ở đâu? Jumping rope sẽ đắt nhỉ? Đúng, jumping rope đắt chứ. Mấy cái trò mà em đứng ở bên trên xong em nhảy xuống á, mà cái dây nó buộc vào chân em ấy. Đấy là gọi jumping rope à? Em tưởng đấy là cái gì bungee jumping. Jumping rope, đúng không? Cái này nó cũng là cái trò mà kiểu như người ta buộc em biết cái đấy rồi. đấy.
Flying a kite. Flying a kite thì mua diều rồi thả ra đất à? Có những cái kite thì nó không đắt đúng không? Ví dụ cái từ trào lại coi là không đắt, nhưng mà những cái kite mà em biết, những cái mà người ta làm đặc biệt bằng special, hoặc là có những cái nhiều hình á, những cái thuyền, những cái kite đấy nó lại đắt. Actually it depends on the range of the model or maybe the range of the kite, đúng không? Nó sẽ phụ thuộc vào từng loại hoặc là từng cái thú chơi. Có những cái thuyền mà ví dụ em thích thả thả diều bình thường thì nó sẽ không đắt, nhưng có mấy chục thôi. Nhưng mà những cái thả diều mà nó có hình dáng đặc biệt hay là nó có diều sáo hay là những cái diều gì thì cái diều đấy nó lại đắt. Có nghĩa là nó it's quite a little expensive, đúng không? Nó hơi đắt một xíu. Đó. Có những cái kia ví dụ during puzzle, có nghĩa là mình sẽ có tìm có thể free, đúng không? Những cái bên trên là maybe free, nhưng mà cái bên dưới thì nó sẽ phải trả nhiều tiền hơn một xíu. Pay a lot of money, đúng không? Mình or pay more money. Right. Rồi. Now, so we go to the practice 4. Nói chung mọi người cũng khá nhớ bài, nhưng mà học xong mình cũng khá là quên hết, đúng không? Rồi tiếp theo, think about things you like to do in your leisure time. Do you think you are or could be a kid adult? Why or why not? So, Mike, please, can you tell me about what do you like to do in your leisure time? Mike, are you here? Dạ. Em No, so what do you like to do in your leisure time? In your free time? um, Leisure time, that means free time. in your free time, In my free time, I often listen to music and make cook, nấu ăn đi cô. And cook. All right, so you usually listen to music and cook, right? Anything else? No, em chỉ thích nấu ăn thôi. Okay. So do you think you are or could be a kid adult? Yes or no? No. No. Why not? Because tại sao nhỉ? Tại sao mình không phải là một kid adult nhỉ? Because the kids usually don't like to cook. Kiểu trẻ con không thích nấu ăn đi cô. Okay, so trẻ con không. Yeah, so you think that kids don't like cooking, right? Just adult like cooking. Maybe, but actually when you watch what Junior Master Chef, right? Kids love cooking. Mình xem cái Junior Master Chef, trẻ con rất thích nấu ăn. Right. Or maybe mình sẽ có thể nói bởi vì tính của em thì không có trẻ con chẳng hạn, đúng không? Nên em không thích chơi mấy cái trò chơi của trẻ con, và mình không thích chơi những cái trò chơi của trẻ con, đúng không? Chắc là bây giờ thôi, còn nào có con thì lại thích cô ạ. So, thế thì nó hơi conflict, right? Thế là mình sẽ là kid adult hay là adult? Kid adult, right? Because bởi vì mình nói là mình có một em nhỏ, vì thế mình cũng thích chơi những cái trò chơi trẻ con cùng với con, đúng không? Mình sẽ nói nào. Because I have a baby. Yeah, I have a baby. Or maybe I have a little boy or little girl. So, vì thế, in my free time, vì thế trong thời gian rảnh rỗi mình thường chơi những cái trò chơi những cái chơi đồ chơi cùng với con. Mình sẽ nói nào.
Because in my free time, I often play with my children With toy. my kid, đúng không ạ? With my kid. Kids. So how many children do you have? Mình mới có một đúng không? Một Yes, thì mình sẽ có từ the child hoặc là kid, đúng không ạ? So I usually play toys or maybe play some childish, đúng không ạ? Some childish game, một số những cái game trẻ con, đúng không ạ? With my son or my daughter. Được chưa ạ? Oh, okay, thank you. So now let's move to vocabulary. Label the pictures with the activities from the box. Now, so number one, can you tell me what is the activity? Tâm Như, please. What is the activities? Picture ones, masking with clay. So the picture one is make things with clay, right? So do you like making things with clay? Yes, I have. Yes, I have. So how often? How often do you make things with clay? Or maybe how do you feel when you make things with clay? I sometimes. Or sometimes. So where? Masking with. Where do you? It's my uncle's house. Oh, in your uncle's house. So uncle house. So your uncle make things with clay, right? Yes. So do you have any experience? Do you have any experience when you make sculpture with clay? I Sculpture là điêu khắc ấy. No. Do you have any experience? Mình có bất kỳ những cái kỷ niệm nào không? Hoặc là những cái trải nghiệm nào không? Yes, good. So My. Can you tell me your story? No, it's very bad. Is it very? Bad. It's bad. It's very bad, right? But I'm curious. I'm curious to hear your story. Cô rất tò mò để nghe câu chuyện của em. Ông share. No, okay. Thank you. Now, so let's move to Khánh Linh. Can you tell me what is number 2? Ảnh thứ hai là building a model. Yes, building a model. So have you ever built a model? Chơi Lego có được gọi là model không? Hay là chỉ có lắp những cái Yes, maybe. Actually, when you play Lego, you have to create, right? Yeah. Yes, it don't have any model, and you have to create it by yourself, right? Right? When you play Lego, right? You don't have any model, and you don't have any instruction. You have to imagine, and you just build what you want. Em hiểu ý rồi. Right? Nhưng mà cái này cũng thế, em nghĩ là cũng xếp ra những cái hình mà mình muốn. Đúng rồi. Thì nó it's the same. Rồi, okay. Right. Có nghĩa là Lego, thực ra cái Lego nó cũng giống như cái này, chẳng qua cái Lego là nó có cái nút để các bạn nút vào thì nó gọi là Lego, but actually you don't have any instruction, đúng không? Mình cũng không có một cái hướng dẫn nào cụ thể, đúng không?
You just imagine what you want and you create that, right? You create the model you imagine, right? So can you tell me your experience when you build a model? Uh, I built a house You build a house, or teddy. a teddy bear, right? Yeah, yeah, teddy bear. So how long, how long did you build that? Um, uh, it took me 20 or 30, 20 20 or 30 minutes. Actually, you chose make small one, small one, Uh, small model. small. You Yeah, small. just make small model, right? So have you ever make a big model or maybe a huge model? No, I'm not. I haven't. You haven't. So how do you feel when you build a model? Um, I think it's kích thích thì nó ít kích kích đúng không ạ? Kích trong từ kích thích trong tiếng Việt đúng không ạ? Kích thích, đúng rồi, là kích thích trong tiếng Việt đó. Kích thích my mind and make people create many ý là khiến cho con người kiểu nghĩ ra nhiều thứ hơn, sáng tạo hơn nhỉ. Rồi, essay có nghĩa là mình có thể sử dụng cái từ như là is a rose, đúng không ạ? Mình có một cái từ là gì ạ? Arouse, đó là cũng kiểu như là kích thích, nhưng mà ở đây nó sẽ là kiểu gì nhỉ? Đúng rồi, arouse, awaken, kiểu như là nó đánh thức một cái gì đó trong con người của mình. Dạ, mình sẽ sử dụng từ arouse này, đánh thức, kiểu như đánh thức cái gì nhỉ? Đánh thức cái trí tưởng tượng của mình, đúng không? Arouse your creation, yes, imagination. Rồi, đánh thức trí tưởng tượng. And actually when you play Lego, it will help you to study about attention, yes, to study about patience, đúng không ạ? Học về cái kiên nhẫn nữa. Rồi. Now, the next one, number 3. Tâm Như nào? Đâu? Tâm Như nào? Number 3. Number 3, flies the kite. Flight a kite. So have you ever float a kite? I often fly a kite with my friend in the summer. With your friend in the summer. So can you tell me, how do you feel when you fly a kite? You run and kill. How do you feel? Cái cảm xúc của mình, cái cảm giác của mình khi mình thả diều á. It's very fun. Is it very fun? Anything else? Relaxing. That's all? That's all. Relaxing and sometimes exciting, right? Đôi khi nó cũng khá là thú vị. No, okay, thank you. And now let's move to Miss Mai. Miss Mai, please. The last one. Số 4 rồi cô. Yeah, number 4. Number 4 là closing. Coloring. Yes, coloring. So, can you tell me, so do you coloring? Do you like coloring? Em thì
chưa làm cái đấy bao giờ cô ạ. English. No. Have Cũng you không thích tô ever? màu lắm. Have you ever have you ever done coloring? Thì mình sẽ trả lời nào nhỉ? Have you ever done coloring? Thì mình sẽ trả lời là em chưa. Thì mình sẽ nói là I no. Ai gì ạ? Chưa. Have you ever done coloring? Thì mình sẽ là no, I have. I have. Yes, no, I haven't. So coloring. Coloring. Yes. Coloring. So does a kid like coloring? Does your kid like coloring? Does your children or the child like coloring? Em không hiểu. So you have a child, right? You have a kid, a son or daughter. Son or daughter. Daughter. Yes. So con gái thì thường thích sắc màu hơn. Does your daughter like coloring? Does your daughter like coloring? How old is your daughter? About tầm 3 tuổi là biết vẽ rồi đúng không cô? Yeah. 3 tuổi là nó biết phân biệt rồi. 2 years is okay. 2 years so they can draw something, and maybe they can coloring. 3 đến khoảng 3 years old. So your daughter is 3 years old, right? Bé nhà mình mấy tuổi rồi? 4 tuổi cô ạ. Dạ em gái ạ. Thế là bạn ấy có hay thích tô màu không? So does your daughter like coloring? Yes. Right. So have you ever tried to do coloring with her? Have you ever tried to do coloring with her? Mình đã bao giờ thử tô màu cùng bạn chưa? Chưa cô ạ. Chỉ có bạn vẽ em xong bạn khoe thôi. Yeah. Alright. No. Okay, thank you. So now let's complete the sentences with the words from the box. So we have creative, curious. Curious, that means somebody have a secret and you really want to know about it. All right. Flexible. That means such as you have in some office you have to go to work from 8 to 9 p.m. right? But in some country, maybe you can start your work anytime you want. Honest, that means you don't lie. Independent, that means you don't depend on anyone. Motivated, that means that means you provide, yeah. Maybe you provide a motive for doing something,
or maybe you like, yes, you like doing something. And organized, that means you arrange everything. You like arrange everything in your house perfectly. That means organized. Alright. Rồi ở đây thì mình sẽ có một số những cái tính từ này, thì chắc hẳn là những cái tính từ này mọi người cũng đã biết rồi, nhưng mà vừa nãy cô có giải thích lại một lần nữa bằng tiếng Anh. Được chưa ạ? Có ai không hiểu từ nào không ạ? Có ai không hiểu từ nào không ạ? Không, đúng không ạ? Rồi, so now let's do for me number 1. Linh, please, can you do for me number 1? Flexible. Yeah, so number 1, it is flexible, right? Change here, change when necessary. That means you are flexible. Number 2, Tâm Như, please. Number 2, Paul's is very well. So he always plans or does things in a logical order. Logical order. So we have a key word here. Logical. Flexible? No. Logical order. Such as logical order. That means when you do something, you have to from A to D, right? You have to do from A to D. That means A, B, C, and D. But a person who are flexible, so that person can do B, A, C, or D. That means it just finish the task or finish the mission perfectly. That's okay. But if you are that person, you have to do this in a logical order. A, B, C, and D. Don't change. Understand? Hiểu không nhỉ? No. Cái người mà logical order có nghĩa là sao? Họ phải làm từ A, đi B, C hoặc là D, đúng không? Thì những cái người mà luôn luôn làm theo cái thứ tự như thế thì mình sẽ gọi người ta là gì? Người flexible là còn làm từ A đến D, làm sao họ cứ làm C, or D rồi cái gì đấy, làm sao cốt là họ hoàn thành công việc là được. Motivatis. Từ tiếng. Người nào mà người ta cái gì cũng phải làm theo một cái logical order, làm theo thứ tự ấy, thì cái người đấy là sẽ là người như nào? Cái gì cũng phải làm theo thứ tự là người ta phải làm sao? Làm cái gì nó cũng phải theo thứ tự, thì người đấy là người như nào nhỉ? Mình sẽ gọi người đấy là người như nào nhỉ? Không linh hoạt. Người không linh hoạt. Mà gì? Organized. Organized, right? Người mà organized này là mình dịch là gì nhỉ? Có gì? Có trật tự, có ngăn nắp, đúng không? Thì có nghĩa là khi mà người ta làm một cái gì đó thì người ta sẽ luôn làm theo một cái trật tự nhất định, đúng không? Đó, cứ phải đi từ A, B, C, D. Đấy, trật tự. Không thích có thay đổi gì hết, hoặc làm một cái gì đó họ cũng phải lên kế hoạch rồi các thứ một cách chỉnh chu, thì lúc đó họ mới làm tiếp. Thì lúc đấy mình sẽ gọi là organized, right? So the next person, Mai, please. Sarah enjoy working alone. Yeah. Be very independent. Independent, right? Independent. Can you say it again? Independent. Independent. Yeah, that's right. Đằng sau nó có cái thanh gì đấy cô? Chữ tờ đó, âm cuối. Đây này, âm cuối. Independent. Alright? Được chưa? Ví dụ từ honest
đó, được chưa? Hoặc là từ motivated, organized, hoặc là creative, hoặc là curious, nó đều có những cái âm cuối, được chưa? Rồi, number 4, link please. Honest. Honest, right? A person who are honest, that means always tell the truth, never lie, không bao giờ nói dối, đúng không ạ? And the next one, tâm như please, number 5. Number 5. Marketing was has and very Work hard, get promotion, work hard to get a promotion thì là người như nào nhỉ? Work hard to get a promotion Christy. thì sẽ là người như nào? Christy. Hả? Những cái người mà làm việc chăm chỉ để được thăng tiến thì sẽ là những người như nào nhỉ? Motivated. It is motivated. Now, can you say it again? Motivated. Motivated. Yeah, that's great. Có động cơ thúc đẩy. Yeah. Alright. So, number 6. Link, please. Creative. Yes, creative, right? Have a lot new or interesting ideas. And number 7, my please. Number 7. 7 là cool. Em không từ thứ hai cô. Curious. Yeah, curious, right? Curious, that means you want to learn new things, right? Yeah. Tò mò. Alright. So, now write the words from practice 6 in their preset catalogies towards the employability skills. So the number 1, we have interpersonal and cognitive, right? Thì ở đây thì mình sẽ có một số những cái ở bên trên vừa nãy mình sẽ học về một số những cái characteristic, right? Bây giờ ở dưới này thì mình sẽ tìm ra which one is personal characteristic and which one is how you interact with people and which one is thinking skills, right? Mình sẽ có những cái từ ở đây và các bạn sẽ điền vào. Được chưa? So the first one, we have interpersonal. Khi mà mình có một cái từ interpersonal, đúng không ạ? Thì mình sẽ là gì? Personal characteristics. Alright. Now, so the first person, can you tell me? Tâm như. We have some words here. So which one? Đây, mình sẽ có một số từ ở đây. Những cái từ này. So which one is personal characteristics? Personal characteristic. Personal characteristic. Những cái từ nào thì nó sẽ chỉ về tính cách nhỉ? Honest. Curious. Nhưng cái này tính cách cá nhân thôi, hiểu nhá? Tính cách cá nhân thôi. Yes. Có nghĩa là nó ở đây nó đều là tính cách, nhưng mà ở đây mình sẽ chia ra này là interpersonal, là kiểu như là chỉ trong cá nhân mình thôi. Có nghĩa là bản thân mình ấy, cái động lực bên trong mình ấy, cái tính cách bên trong mình ấy. Chứ ví dụ interpersonal là cái tính cách mà mình cư xử với người khác, đúng không? Còn cái cognitive là những cái gì? Những cái kỹ năng về suy nghĩ, đúng không? Hoặc là những cái mà liên quan đến suy nghĩ. Thì cái interpersonal thì nó sẽ là những cái từ nào nhỉ? Kiểu như cái đấy là chỉ một mình thôi, bản thân mình thôi. Thì những cái từ nào nó nói về bản thân mình nhỉ?
Chỉ một bản thân mình biết đấy. Cái nào mà chỉ một bản thân mình ấy. Christy. No. Cái nào? Curious. Curious. Cái Curious nó liên quan đến gì nhỉ? tò mò. Thì tò mò nó liên quan đến cái gì? Ý nghĩ đúng không? Đúng. Thì vậy này nó có nghĩa là cái gì mà nó ở trong tâm trí của mình ấy, ở trong tâm trí của mình ấy, kiểu như một trong những cái mà nó giống như cái inner của mình ấy, cái bản kiểu như cái bản ngã của mình ấy, chứ không phải là cái mình cư xử với người khác, hoặc là không phải cái mà mình nghĩ. Ví dụ mình có từ gì, cái từ gì nào chỉ một mình làm thôi, mình không có tác động đến ai hết, và cũng không phải là liên quan đến suy nghĩ. It depends. Independent, right? Đúng rồi, independent. Em độc lập đúng không? Thì nếu là một mình em độc lập đúng không? Đó là do cái tính cách cá nhân của em là một người độc lập, independent. Anything else? Còn cái gì nữa nhỉ? Còn từ nào nữa? Motivated. Motivated. Now can you say it again? Motivated. Nói lại cho cô nào. Motivated. Motivated. Alright, that's great. Now, so how about you? How about you, Ling? About interpersonal. How do you interact? Chết quên. Mình không thích dạy cái lần này. Okay, so restart. We continue. So which one is interpersonal? Is it how Có you nghĩa là lúc nãy là mới có independent thôi đúng không ạ? Với motivated. Independent and motivated. Mình đừng quan tâm đến cái vế bên kia, mình đừng ý cho cái cách loại trừ nha. So interpersonal, that means how you interact with people, là những cái tính cách mà em cư xử với người khác ấy. Flexible. Flexible. Honest. Yes, right, that's great. Right? Flexible, that means mình cư xử với một người khác đúng không? Hoặc là mình cư xử với một ai đó thì mình sẽ flexible. Or honest, là mình thành thật với ai đó đúng không? No, so the last one, Miss Mai, how about cognitive? About thinking. Organized, yeah. Curious, yeah. And Creative. Creative. Can you say it again? Creative. Yes, creative. Rồi ạ. Not assertive mà creative. Đó, mọi người thường đọc sai cái từ này là creative. Đúng không ạ? Nhưng mà phải là creative. Alright, thank you. Đó là sáng tạo đúng không ạ? Sáng tạo thì chắc chắn nó sẽ liên quan đến mental rồi đúng không ạ? Alright, so now in the grammar we will study about during phrases as a subject or object. Hôm nọ cô có hỏi mọi người là khi nào chúng ta sử dụng tính từ đuôi ing và khi nào chúng ta sử dụng tính từ đuôi ed. Hôm nọ có ai về nhà tìm hiểu không nhỉ?
Hình như Miss Mai có học không nhỉ? Không đúng không? Có mỗi Linh à? Linh please. Can you tell me? Tính từ đuôi ed là chỉ về người, còn ing là chỉ cho vật ạ. Chưa đủ. Ví dụ cô có 2 câu nha, đúng không? So she is interesting. I am interested in I am interested in her. Well, wait a minute. I am interested in her characteristic. Chẳng hạn, đúng không? Thì cái đấy cô vẫn dùng cho người được mà. Hoặc là ví dụ I find she is interesting. Thế ở đây cô vẫn sử dụng tính từ đuôi ing với người. Vẫn được, đúng không? Nhưng mà cô sẽ là I am interested in her. Gì nhỉ? Bên đây nói in her gì nhỉ? In her characteristic. Hai cái này cô đều sử dụng với người luôn. Thường các bạn sẽ bị một cách nhầm hiểu là in sẽ dùng với vật, đúng không? Hoặc là ed thì các bạn sẽ sử dụng với người. No. Ví dụ I'm bored, đúng không? Tôi buồn. I'm bored. Đó, mình sử dụng đuôi ed. Đó là mình là người, đúng không? Nhưng mà mình sẽ nói là she is interesting, hoặc this verb is interesting. Thì verb in ở đây của mình có cái động từ cái gì nhỉ? Tính từ đuôi in, đúng không ạ? Thì tính từ đuôi in của mình ở đây nó sẽ là gì ạ? Dùng gì? Ed là mình thấy cái khác, còn ed là cái chủ thể đấy tạo ra. Kiểu như là khi mà đuôi in nó diễn tả cái gì? Bản chất, tính chất của một ai đó hoặc một cái gì đó, đúng không? Ví dụ em nói là she is interesting, thì lúc đấy mình đang nói là cái bản chất của cô ấy là gì? Thú vị, đúng không? Cái bản chất của cô ấy là thú vị. She is interesting. Đó. Còn cái ed thì là gì ạ? Thì cho mình biết cái gì? Mình cảm nhận ở người khác, ở cái thứ khác. Với đuôi ed thì mình sẽ có là gì? Cho biết là gì? Ed cho biết là người nào đó cảm nhận thấy như thế nào về một cái gì, đúng không ạ? Cảm nhận như thế nào, có nghĩa là bản thân mình này cảm nhận như thế nào về một cái gì đó. Thì lúc đấy mình sẽ mang tính là gì? Chủ động, đúng không? Mình chủ động cảm nhận về một cái gì đấy. Ví dụ là mình buồn, cái đấy là cảm động, chủ động, đấy là bản thân của mình, đúng không? Đấy, thì nó là mang tính chất chủ động. Đó, ví dụ I'm bored, nhưng mình thấy là she is interesting, she is interesting, đúng không? Thì mình thấy cái tính chất của cô ấy là cô ấy vui vẻ, cô hòa đồng, đúng không? Thì mình cảm thấy là cô ấy thú vị, đúng không? Thì cô ấy mang lại cho mình một cái cảm giác đấy. Thì khi mình dùng cái câu là she is interesting thì mình sẽ là mình cảm giác như mình là kiểu như là bị động ấy. Đấy, nếu mà nói theo một cái mà để các bạn dễ nhớ thì nó sẽ như thế. Còn lại với cái verb in nhá, thì các bạn cứ nhớ cho cô là bản chất, tính chất của một ai đó hoặc một cái gì đó, thì vẫn dùng được cho người, chứ không phải là mình không dùng được cho người mà mình chỉ dùng cho vật. Nếu mà mọi người nói là verb in dùng cho vật hoặc là verb ed dùng cho người thì cái đấy đó là chưa chính xác, được chưa? Đó, mà mình phải một cái verb in là tính chất, bản chất, còn cái ed là gì? Cảm nhận của mình về cái gì đó, về ai đó hoặc về cái gì đó, được chưa? Thì nó mang chất, một cái là nó mang tính chất chủ động, một cái nó mang tính chất bị động. Thế thôi, được chưa? Thì mọi người nhớ cái đấy nhá, để lúc mà mình dùng thì mình sẽ dùng cho đúng.
thì không phải mọi người thôi cái này là vật thì mình dùng ed, dùng verb in, còn cái kia là người thì mình lại dùng với lại vậy lại cái gì vật thì dùng verb in, còn người thì dùng với ed, đúng ạ. Rồi, ok, cái đấy chỉ nói sơ thôi. Còn cái hôm nay thì chúng ta sẽ học về là gì ạ? Joining phrases as a subject and object. Được chưa? Những cụm từ, những cụm danh động từ. Cụm danh động từ. Ở đây thì mình sẽ học về cụm danh động từ, và ở đây thì mình sẽ học về là gì ạ? Động từ verb in. Right. Ở đây thì người ta sẽ sử dụng là như một chủ ngữ hoặc là object hoặc là một tân ngữ. Những cái bài này thì mình đang thấy là gì ạ? Đây, ví dụ mình sẽ có là I enjoy making model cars. Right, đúng không? Are there any children toys that you enjoy playing with? Thì đây mình sẽ thấy này, sau enjoy thì mình sẽ phải cộng với verb in, đúng không ạ? Thì cái này nó sẽ là gọi là danh động từ này. Đó, hoặc là đây các bạn viết lại câu, đúng không ạ? I enjoy, bạn trả lời câu hỏi, đúng không ạ? I enjoy making model cars. Nhưng ở trong câu này này, how can playing with children be good for older people? Thì cái từ playing đây nó đang đóng vai trò là gì ạ? My please. Playing with children. Ở đây nó đang đóng vai trò là gì ạ? Mình trong câu mình sẽ có chủ ngữ, đúng không ạ? Động từ và tân ngữ. Thì nó đang đóng vai trò là gì ạ? Ở đây thì nó sẽ có từ để hỏi nữa, đúng không ạ? Từ để hỏi này, chủ ngữ này, động từ, tân ngữ. Thì nó đang đóng vai trò là gì ạ? Chơi cùng trẻ con. Yes, how can playing with children be good for older people? Mình chỉ quan tâm đến từ playing with children. Nó đóng vai trò là gì ạ? Từ để hỏi này, chủ ngữ này, động từ hay là tân ngữ ạ? Subject, verb, object, or what question? Từ để hỏi, chủ ngữ, động từ. Từ để hỏi thì không phải à? Đúng rồi, ở đây mình sẽ có từ để hỏi là how rồi, đúng không ạ? Vậy cái này nó sẽ là gì? Thì mình sẽ có cấu trúc. Em chưa xác định được chủ ngữ. Mình có cấu trúc câu hỏi là gì nhỉ? Mình có cấu trúc câu hỏi là gì? Mình có cấu trúc câu hỏi là gì ạ? Mình sẽ có ví dụ là từ để hỏi, đúng không ạ? What question? What question, đúng không ạ? Sau đó mình cộng với cái gì nhỉ? Cộng với lại Cộng với chủ ngữ. Làm gì mà đã cộng với chủ ngữ luôn? À đâu? Ví dụ mình sẽ có câu hỏi là what do you do? Đúng không ạ? Mình sẽ có câu hỏi là what do you do? Cộng với lại trợ động từ. Đúng rồi, what do you do? Đúng không ạ? Cộng với trợ động từ, đúng không ạ? Dạ vâng. Rồi sau đó mình sẽ cộng với gì ạ? Cộng với lại chủ ngữ. Yes, cộng với chủ ngữ, đúng không ạ? Then sau đó mình cộng với gì ạ? Cộng với lại Do là gì ạ? What do you do? Vậy do ở đây sẽ là gì ạ? Động. Do ở đây mình sẽ là động từ, đúng không ạ? Sau đó thì mình có thể mình sẽ cộng với gì ạ? Tân ngữ, nhưng mà ở đây thì mình không có tân ngữ, đúng không ạ? Đấy, tương tự như câu dưới thì mình sẽ xác định play with children nó là gì trong câu ạ? Nó là gì? Trợ động từ nó là can nó có phải trợ động từ không? Đúng rồi, can là trợ động từ, đúng rồi. Mình cứ đi theo cái cấu trúc này thôi. Vậy thì nó là chủ ngữ ạ? Yes, ở đây thì mình sẽ có cụm từ play with children, playing with children. Nó sẽ có vai trò làm chủ ngữ, đúng không ạ? Playing ở đây nó là danh động từ, thì ở đây nó sẽ có thể thay thế cho một danh từ làm chủ ngữ được, đúng không ạ? Đó, được chưa? Rồi, tiếp theo mình sẽ có là do you think being a kidult? Câu này cũng tương tự, đúng không ạ?
Being a kidult ở đây nó có vai trò là gì ạ? Chủ ngữ ạ. Yes, nó có vai trò làm chủ ngữ ạ. Sau cái cụm là do you think thì chúng ta sẽ cộng với một mệnh đề, đúng không ạ? Đằng sau đây. Đây là một mệnh đề. Đúng không ạ? Đây, cái chỗ này là một mệnh đề này. Và mình sẽ có là being a kidult là chủ ngữ. To be là gì ạ? To be, động từ ở đây là gì ạ? Động từ ở đây mình sẽ là gì ạ? Động từ. Good idea. Nó động từ cơ mà. Being a kidult là chủ ngữ đúng không ạ? Động từ sẽ đứng sau chủ ngữ thì động từ sẽ là gì ạ? Good. Động từ cơ đứng ngay sau chủ ngữ mà. Is đúng không ạ? Động từ sẽ là is. Và a good idea trong adult sẽ là gì ạ? A good idea. A good idea for young adults thì nó sẽ là gì ạ? Đứng sau chủ ngữ đứng sau động từ nó sẽ là gì ạ? Tân ngữ ạ. Tân ngữ. Cho mọi người nhớ nhé, trong tiếng Anh thì mình sẽ chỉ có một cái lại câu là chủ ngữ, động từ và tân ngữ. Cứ đứng sau chủ ngữ là động từ mà cứ đứng sau động từ thì nó sẽ là tân ngữ. Được không ạ? Đó, đôi khi nhá mọi người, ví dụ cái từ I enjoy making motor cars, đúng không ạ? Thì cái cụm từ I là chủ ngữ, enjoy là động từ, making motor cars ở đây thì nó sẽ là tân ngữ. Được chưa mọi người? Đó, thì ở đây là cụm từ này making a motor cars. Nếu mà chia ra này thì nó sẽ là tân ngữ. Được chưa? Thì ở đây mọi người sẽ thấy là cụm động từ nó có thể là đứng là gì? Chủ ngữ. Nó có thể là gì ạ? Tân ngữ. Bởi vì nó đều tính là danh từ. Được không ạ? Đó. Không phải mọi người chú ý về cái này. Bởi vì trong quá trình mình học thì mình sẽ không có để ý là danh động từ là cái gì, hay là tại sao chỗ này phải dùng verb in, tại sao những cái chỗ này phải dùng to verb. Được chưa? Đó. Thì mọi người nhớ là ví dụ với những cái động từ mà nó có thêm chữ in thì nó là danh động từ, thì nó được coi như là một danh từ. Được chưa? Thì nó sẽ có chức năng là chủ ngữ hoặc là tân ngữ. Rồi bây giờ mình sẽ đi write answer for you using gerunds. For the first question is already done for you, so now you can do the number 2 and number 3. Tâm Như, can you do number 2 for me please? Tâm Như nào, làm cho câu 2 nào. Number 2. Right answer. How can playing with children be good for older people? Cái này mình tự trả lời theo cách của mình nha. Yes. How can playing with children be good for older people? I think our pupil could pop some toy and playing with young children, with the children. Nhưng mà ở đây người ta hỏi là how can playing with children can be good for older people, là khi mà người già ấy, chơi với trẻ con thì nó sẽ có thể tốt như thế nào. Người già mà chơi với trẻ con thì nó sẽ tốt như thế nào. Tốt như thế nào. Nó có kiểu như nó có ích gì cho người già không? Helps all the people feel fun, happy. They can smile. Let the older people feel fun, happy, and the and relax by energies. Actually, maybe you can feel relaxed when they play with children, right?
Anything else? Còn gì nữa không? That's all. That's all? No, so actually when other people play with cheering, they can have happiness and they can relax, right? By the way, when the older people play with cheering, they will feel that they younger, right? Đúng không ạ? Khi mà người già chơi với trẻ con thì người ta sẽ cảm thấy là gì? Mình trẻ hơn, đúng không ạ? Rồi, tiếp theo, Link, please, number 3. Can you tell me, do you think that being a kid adult is a good idea for young adults? Why or why not? Từ từ cô cho em hỏi là thế thì cái câu 2 cái gerund là như nào ạ? Là gì ạ? Là cái gerund là động từ verb in đúng không ạ? Đấy. Vậy như Đấy. Đây này mình sẽ có từ playing này. không, ý em bảo là cái lúc trả lời ấy ạ? Hay là lúc trả lời thì có nghĩa là các bạn sẽ có nghĩa cho, trả lời như nào cũng được nhỉ? Đúng rồi, các bạn trả lời như nào cũng được. Còn ở đây là người ta đang nói là người ta đang đưa ra 3 cái câu hỏi mà sử dụng những cái danh động từ, còn lại các bạn có thể trả lời như thế nào cũng được nhé. Đó, chứ không phải là ép các bạn là phải đưa vào, hoặc là mình sẽ đưa vào cũng được. Mình đưa vào bằng cách nào? Ví dụ mình đưa vào thì mình đưa vào như nào? Ngay cái câu của em cũng có này, being a kid adult này. Đấy. Một là mình flexible, có nghĩa cái câu này là câu hỏi thôi, đúng không? Mình đưa vào hoặc là có thể không đưa vào. Được chưa? Bởi vì đây là câu hỏi. Có nghĩa là người ta đưa cho các bạn một cái ví dụ để khi mà các bạn đặt câu hỏi ấy, cho dễ. Được chưa? Ví dụ bây giờ mình thử trả lời cái câu 3 mà em có thể cho thêm cái danh động từ vào thì càng tốt. I think being a kid adult are very good for young adults because because you can relax when you stressed or tiring working day. After a hard working day. Anything else? Khi mà being a kid adult có nghĩa là gì? So they they don't have the stress in work. Okay. Họ không dễ, bây giờ mình sẽ nói họ không dễ bị stress khi mà làm việc, thì mình sẽ nói nào? Họ không dễ bị stress. They isn't stressed easily. Cái câu này thì mình sẽ phải sử dụng một câu gì nhỉ? Câu mệnh đề chủ ngữ. Câu chủ ngữ gì? Chủ ngữ giả. Đúng không? Thì mình sẽ nói nhỏ nhỉ? Chủ ngữ giả. Chủ ngữ giả. Nhớ câu chủ ngữ giả không? Chủ ngữ giả thì là dùng verb in nhỉ? No, chủ ngữ giả là eat. Eat. Nhớ không? Bắt đầu eat từ đâu ạ? Bắt đầu từ eat. Ví dụ không dễ để cho người ta cảm thấy stress khi mà người ta làm việc ấy, hoặc là kiểu như không dễ để học tiếng Anh ấy. Nhớ cái câu là không dễ để học tiếng Anh không? It isn't tu cái gì đấy à? Tu learn. Nhưng mà it isn't easy, đúng không? Hoặc là it is đúng rồi, it isn't easy, nó không dễ để học tiếng Anh. Đó, thì cái câu kia em sẽ cũng tương tự sử dụng cấu trúc chủ ngữ giả. Thì mình sẽ nói thế nào nhỉ? It isn't easy being adult. Đâu, cái gì nhỉ? Không dễ bị stress. Being adult, kid adult. Being a kid adult. Không, ở đây sử dụng chủ ngữ giả it. Không dễ cho không dễ cho họ, đúng không? Không dễ cho họ kiểu như không dễ bị stress khi mà họ đi làm, đúng không? Khi mà
It isn't It isn't. straight easily. Oh no, it isn't easily for. It isn't Straight. easily for ai? For them, đúng không? For them không dễ cho ai để làm gì? Nhớ cấu trúc của cô For nha. them Đúng to rồi, get the get stressed. Get stressed. Get stressed when in luôn đi in khi mà họ đi làm đó, đúng không? Thì mình sẽ in the office, right? Đúng không? Nhớ câu chủ ngữ giải cho cô nha. So it isn't easily for them to get stressed in the office, right? Nhớ chưa? Thì cái cấu trúc chủ đôi khi mình nói là they isn't easily to get stressed, đúng không? Đôi khi cảm giác được cái câu đấy nó không tự nhiên thì mình có thể đổi sang cái cấu trúc chủ ngữ giả. Mà thường những cái câu đấy thì người ta sẽ đổi sang cái cấu trúc chủ ngữ giả, đúng không ạ? Những cấu trúc chủ ngữ giả thì mình nhớ là it to be cộng với lại tính từ for somebody to do something. It mọi người có nhớ là it isn't difficult for không khó để học tiếng Anh đâu. It isn't difficult for us to study English. Không khó để học tiếng Anh. Đó, được chưa? Rồi. Now let's move to listening. Bây giờ chúng ta sẽ đi về đến phần listening nha mọi người nha. So you are going to listen to a talk called Getting a Job in the 21st Century. What do you think the main idea of the talk will be? Listen and check your answer. Rồi, bài này thì chúng ta sẽ phải nghe về gì ạ? Trong quá trình mà các bạn nghe câu 9 thì các bạn sẽ nghe câu 11 luôn nha các bạn nha. Được chưa? Bờ câu 11 thì các bạn sẽ identify the key words. Listen again and true all the things the speakers mentioned. Alright? Ở đây thì các bạn này có 2 chỗ trống là các bạn sẽ phải chọn 2 từ. Được chưa? Có 3 chỗ trống là các bạn sẽ phải chọn 3 cái đáp án. Đó. Chứ không các bạn chọn một cái đáp án là sao? Được chưa? Các bạn nhìn nha. Và các bạn sẽ phải chọn 2 đáp án, được chưa ạ? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ nghe nha. Listen please. Rồi, listen please. Please. Good morning. I'm your host, Nick Walker. And the topic of our talk today is getting a job in the 21st century. Please welcome Barbara Nelson from Job Search Consultants. Barbara, can you explain what 21st century employability skills are? Yes, of course. In the past, employers usually looked at 2 things: college degrees and work experience. But that has changed. Now employers want to hire people who also have other skills, and sometimes those skills are more important. That's interesting. Is it possible that someone who is, for example, very organized, creative, and motivated could get a better job than someone with a degree from a good university? Definitely. Let me give you an example. I had 2 good candidates for a job as finance manager for a big company. I'll call them Joe and James. Joe had a master's degree in finance from a very good university. James didn't have a master's, and he went to an average university. Let me guess. James got the job. Yes, he did. Joe had good technical knowledge, but a manager has to work with people, and James had better interpersonal skills. He showed that he was flexible and enjoyed working in a team. He was also curious, and he asked a lot of interesting questions about the bank and its employees. Finally, he seemed more motivated to learn new things and try creative ways to solve problems. So, if you're flexible, motivated, curious, and creative,
you can sometimes stand out more than someone with only excellent academic qualifications or a lot of work experience. That's right. Of course, it's best to have excellent skills and great qualifications. Sure. Barbara, thank you for this important information. You're welcome, Nick. Okay, so now can you tell me, what do you think the main ideas of the talk will be? Now, so first person, my please. Em nghe được là in the past thì kiểu cần hai điều em to think gì mà collect degree với work experience. Work experience. Okay, so that's okay. So now I just want you to tell me about the main idea. Cái bài mình vừa nghe nó sẽ về cái gì ạ? Người ta nói về Là cái cái ý nói về cái what do they talk about? Cái tuyển dụng việc làm của bây giờ ạ. So they talk about, họ nói về cái xu hướng tuyển dụng đúng không ạ? Thì mình sẽ nói nào. So they talk about xu hướng là gì nhỉ? Xu hướng. Trend. Yes, trend, đúng rồi. Mình sẽ có từ xu hướng là trend. Đúng ạ. Đúng là từ trend. Tuyển dụng. Mình có từ tuyển dụng là gì ạ? Trend. Xu hướng tuyển dụng. Mọi người hay có mấy cái trang tuyển dụng mấy cái trang tuyển dụng ấy mọi người ấy. Thì mình sẽ có là gì ạ? Trend res gì ạ? Res gì? Em không biết từ này. Có ai biết từ tuyển dụng không? Rescue mình là cô. Yes, rescue. Cái gì rescue mình. Đúng rồi, rescue. Mình sẽ có rescuement là danh từ tuyển dụng. Còn cái động từ là sẽ là gì ạ? Rescue, right? Đúng ạ. Thì mình sẽ là trend. Xu hướng tuyển dụng. Trend. Ở đây thì mình sẽ xu hướng tuyển dụng thì mình sẽ sử dụng cái từ này như nào? Xu hướng là động từ này. Tuyển dụng thì mình sẽ dùng loại từ gì ạ? Mình sẽ có từ trend, đúng không ạ? Trend nó sẽ có thể đi với lại nó có thể đi với lại từ động từ thì có thể đi với on, trend on. Xu hướng ở cái gì? Đúng không ạ? Trend on, rescuement. Đúng không ạ? Rồi mình sẽ có một cái cụm từ đúng không ạ? Trend on recruitment. Xu hướng tuyển dụng. Trend on recruitment. Đúng không ạ? Xu hướng tuyển dụng. Actually they talk about sau giới từ đúng không ạ? Thì mình sẽ sử dụng gì ạ? Động từ verb in. Được chưa? Thì mình sẽ là gì ạ? So they talk about trending on recruitment. Đúng không ạ? Okay, so can you say it again? Yeah. Trending on recruitment. Yes, recruitment. So, nói cả câu ấy. Mình nói cả câu. So they talk about nói lại từ đầu không? Hoặc là mình sẽ nói là so the main topic
Đúng không ạ? So the main idea of the talk The main idea of the talk is the is attending yes, the on main idea of the talk is about trending on recruitment, right? Đúng không ạ? Rồi. So now, Tâm Như, can you do for me number 1? Number 1 is the best employee unit focusing up a college degree and work Focus on experience. college degree and work experience, right? Yes, that's great. Rồi, number 2, Khánh Linh, please. Creative, interesting, and motivated. Motivated. So creative, right? Interesting and motivated. All right, thank you. So Miss Mai, please. Number 3. Number 3, flexible. Curious. Motivated. Motivated. Flexible, curious, and motivated. And Tâm Như, now where is number 4? Number 4, the speaker does its best to have excellent skill and writing qualifications. Great qualification. Right, okay, so excellent skill and great qualification. Alright, so now we will listen again and check. Good morning. I'm your host, Nick Walker. And the topic of our talk today is getting a job in the 21st century. Please welcome Barbara Nelson from Job Search Consultants. Barbara, can you explain what 21st century employability skills are? Yes, of course. In the past, employers usually looked at 2 things: college degrees and yes, in the past, look at two things: college degree, work experience. And work experience. But that has changed. Now employers want to hire people who also have other skills, and sometimes those skills are more important. That's interesting. Is it possible that someone who is, for example, very organized, creative, and motivated could get a better job? Nào, Linh check lại câu này nè, là gì nhỉ? Là gì? Linh nghe được câu này không? Organize. Yes, organize. Gì nữa? Linh bỏ từ nào? Organize. Hình như là interest. Yes, so don't have interesting. Đúng không ạ? Không có từ interesting ở đây. Rồi, tiếp theo. Mình nghe tiếp nha. Than someone with a degree from a good university? Definitely. Let me give you an example. I had 2 good candidates for a job as finance manager for a big company. I'll call them Joe and James. Joe had a master's degree in finance from a very good university. James didn't have a master's, and he went to an average university. Let Một cái trung bình thường, average. me guess. James got the job. Yes, he did. Joe had good technical knowledge, but a manager has to work with people, and James had better interpersonal skills. He showed that he was flexible and enjoyed working in a team. He was also curious, and he asked a lot of interesting questions about the bank and its employees. Finally, he seemed more motivated to look for new things and try creative ways to solve problems. So, if you're flexible, motivated, curious, and creative, you can sometimes stand out more than someone with only excellent academic qualifications or a lot of work experience. That's right.
Of course, it's best to have excellent skills Yes, it's best to have excellent skills and great qualifications. and great qualification. Sure. Barbara, thank you for this important information. You're welcome, Nick. Okay. Kể ra đi thi mà được nghe cái bài dễ như này cũng được cô nhỉ. Không có đâu mọi người ơi. Never. Alright, so make a list kids activities enjoy. Cái này thì nó cũng hơi dễ đúng không các bạn? Về cái phần là chỉ nói về kids adult hoặc là nói về những một số cái hoạt động ấy thì nó sẽ hơi dễ so với các bạn. Hôm trước mấy cô có bảo mọi người làm gì nhỉ? So can you find some important skill? Is it suitable? Yeah, it's important for your job, and yes, it's important for the job in the future, đúng không ạ? Hoặc là các bạn có thể là nói về cái gì nhỉ? So actually you will think, alright? So you should think about your job in the future, or maybe you should think about your job now, alright? Mọi người sẽ nghĩ về cái công việc của mình ở hiện tại hoặc ở tương lai. Alright, so and can you tell me what is the most important? Không, cái này nó đang về tuyển dụng đúng không? Thì mình nên hỏi cái gì về tuyển dụng nhỉ? Ví dụ khi mà các bạn đi tuyển dụng thì mọi người sẽ hỏi cái câu là why do you think that you are suitable to that job, or maybe why do you think that you are suitable to this position, đúng không? Mọi người sẽ phải trả lời cái câu đấy, tại sao mọi người phù hợp với vị trí này. Thì mọi người sẽ nghĩ là so what is important skills or characteristic is important for the job now or the job in the future. Được chưa? Mọi người sẽ nghĩ về những cái skill và những cái characteristic, đúng không ạ? Là về những cái tính cách mà nó phù hợp cho công việc của các bạn hiện tại hoặc là công việc của các bạn sau này. Actually, it will help you to get promoted. Cái mà sẽ giúp các bạn thăng tiến đấy. Được chưa? Có nghĩa là không phải là bình thường, có nghĩa là mình thăng tiến bình thường thì mình không nói, nhưng mà mình sẽ có nghĩa là những cái tính cách nào hoặc là những cái skill nào mà bạn nghĩ rằng nó sẽ quan trọng để giúp cho bạn có a bright career path, để có một cái con đường sự nghiệp sáng lạng. Mình sẽ nghĩ về cái đấy nha. Hôm sau cô sẽ hỏi qua các bạn về cái đấy, được chưa? Okay, so this is our lesson for today. And do you have any questions for me? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Không ạ. Okay, so if you don't have any questions for me, so I would like to finish our lesson here. And goodbye and see you next time. Bye. Goodbye. Em chào cô ạ. Goodbye.